Chào mọi người. Ở tập trước, chúng ta đã cùng đắm mình trong ánh đèn lung linh bên dòng sông Hoài và sự nhộn nhịp của chợ đêm Nguyễn Hoàng. Nhưng Hội An không chỉ có thế. Trong video này, mình sẽ dẫn các bạn đi sâu hơn vào phần hồn của phố hội, nơi những giá trị tâm linh, kiến trúc được lưu giữ vẹn nguyên qua hàng thế kỷ. Đó là hệ thống chùa chiền, hội quán mang đậm dấu ấn thời gian. Hãy cùng mình bắt đầu hành trình khám phá vẻ đẹp kiến trúc và tâm linh độc đáo này ngay bây giờ nào. Nguyên đại gia đình nữa, 4 năm đời. Phố thanh toán không dùng tiền mặt. Tính tiền bà chủ. Đang xuất hiện đấy. Đang thấy mà nữa. Núp đây là thấy được đó. Tháng 11 năm 2017. Các bạn đi chụp hình thì nên đi buổi sáng hoặc là tầm khoảng 3-4 giờ thì rất là vắng. Còn tối rất là đông. Tối thì các bạn đi tham quan ăn uống thôi nha. Di tích Đình Cẩm Phô. Đây là ngôi đình mang đậm nét kiến trúc thuần Việt luôn nha các bạn. Thì đình có bố cục theo kiểu chữ quốc nha, bao gồm các hạng mục là cổng tam quan, tiền đường, chính điện, nhà Đông và nhà Tây, là mẫu mực của kiến trúc đình làng miền Trung còn sót lại gần như nguyên vẹn luôn nha. Hồi xưa ở đây thì có một cái ngôi làng Cẩm Phô các bạn, hình thành từ khoảng cuối thế kỷ 15. Đây là một trong những ngôi làng có lịch sử lâu đời nhất tại Hội An. Trước thế kỷ 19 thì cái làng Cẩm Phô này nó rất là rộng lớn, đóng vai trò quan trọng trong hoạt động giao thương của thương cảng Hội An. Đình Cẩm Phô trước đây được dựng ở khu vực Cẩm Nam, tên cũ là Trung Châu. Tuy nhiên do khu vực đó bị xói lở nên đình đã được dời về vị trí này. Chỗ này thì người ta gọi là tiền đường nha. Xong rồi đi thẳng vô bên trong kia là chính điện. Đình này thì được người dân Hội An gọi là đình Ông nha. Nơi đây thì từng là nơi họp bàn việc làng, phân xử các vụ tranh chấp của cư dân vùng Cẩm Phô xưa. Đình thờ Thành Hoàng và các vị thần bảo hộ vùng biển sông nước. Sau này thì mình thấy có thờ các tiền hiền và hậu hiền nữa, có nghĩa là những người có công khai khẩn và phát triển làng. Đây là nội quy. Di tích lịch sử cách mạng ngày 21 đường Thái Định, xưởng gỗ Solida, chùa cầu buổi sáng. Thực ra người Việt nói là con không biết cái gì luôn. Đóng rồi. Nguồn gốc sự giao thoa Nhật, Việt, Hoa. Thế kỷ 17, khoảng năm 1593, các thương nhân Nhật Bản góp tiền xây dựng cây cầu này để thuận tiện cho việc đi lại giữa khu phố người Nhật và khu phố người Hoa. Vì thế, ban đầu nó có tên là cầu Nhật Bản. Năm 1653, người ta dựng thêm một ngôi chùa nhỏ nối liền vào lan can phía Bắc, nhô ra giữa thân cầu. Từ đó cái tên chùa cầu ra đời. Năm 1719, chúa Nguyễn Phúc Chu ghé thăm. Vì yêu mến cảnh đẹp nơi đây nên đã ban tặng 3 chữ Lai Viễn Kiều, nghĩa là cầu đón khách từ phương xa đến.
Ý đây mở này. On met deux yeux, on set deux yeux. On set deux yeux. Voilà, on set deux racontes. Voilà, ça c'est la culture chinoise. Hello các bạn, mình đang đứng trước ngay chùa Cầu nha. Đây có một di tích lịch sử được hơn 400 năm rồi. Sông dưới đây gọi là sông Thu Bồn. Thì chùa này là không thờ Phật, chỉ thờ là Bắc Đế Trấn Võ để tránh thiên tai lũ lụt cho dân dân ở khu vực này nha mọi người. Hội quán Quảng Đông. Đây là nơi hội tụ của các thương nhân Quảng Đông thời kỳ đang sinh sống và buôn bán tại Hội An nha các bạn. Ở trên bảng ghi là Hội quán Quảng Triệu nha. Thì Quảng Triệu là tên chính thức. Quan Vũ. Cá hóa rồng. Đây là biểu tượng cá hóa rồng nha các bạn. Đây là hội bàn đào. Ba anh em Quan Vũ, Lưu Bị, Trương Phi. Trương Phi, Quan Vũ, Lưu Bị. Quốc cho ra trong này nữa. Đây là bức bích họa về Bát Tiên Quá Hải, 8 vị tiên vượt biển trong thần thoại Trung Quốc nha các bạn. Hội quán Quảng Đông được cộng đồng thương nhân Quảng Đông, Trung Quốc đang sinh sống và buôn bán tại Hội An xây dựng vào năm 1885. Mục đích ban đầu đây không chỉ là nơi thờ tự mà còn là điểm dừng chân, nơi hội họp và giúp đỡ lẫn nhau của các thương nhân đồng hương khi mới sang Việt Nam lập nghiệp. Giai đoạn đầu, hội quán chủ yếu thờ Thiên Hậu Thánh Mẫu, vị thần bảo hộ ngư dân và thương nhân vượt biển, và Hiền Triết Khổng Tử. Từ năm 1911 đến nay, hội quán chuyển sang thờ chính là Quan Thánh Đế Quân, hay gọi là Quan Vân Trường. Ông là biểu tượng của các đức tính, nghĩa, tính, trung, dũng. Đây là giá trị cốt lõi mà các thương nhân thời bấy giờ cực kỳ coi trọng trong kinh doanh. Hội quán Quảng Đông là một minh chứng cho sự giàu có của các thương nhân Hoa Kiều thời bấy giờ. Hầu hết các bộ phận của hội quán, từ cột đá, kèo gỗ đến các bức tượng, đều được chế tác tại Quảng Đông, sau đó dùng tàu thủy vận chuyển sang Hội An để lắp ráp lại. Bạn sẽ kinh ngạc trước những bức chạm phù điêu bằng gốm sứ tinh xảo trên mái nhà và các bức bích họa lớn trên tường kể về điển tích Tam Quốc diễn nghĩa. Tại đây có một bức bình phong và hồ nước lớn với hình ảnh 9 con rồng, cửu long đang vờn ngọc, được làm bằng sành sứ cực kỳ sống động. Đây là biểu tượng cho sức mạnh, quyền uy và sự hưng thịnh. Nghĩa từ đường. Đây có mấy bức tượng chữ Tàu được khắc trên đá.
Đây là một bức tranh rất là nổi tiếng nói về việc Lưu Bị 3 lần đến Lều Cỏ để mời Gia Cát Lượng xuống núi để giúp mình. Cửu Long Chầu Nguyệt. Ở đây có thờ thần dê. Dê đang bắt cá. Ở trong đây hình như có trong đây đựng vật liệu xây dựng á, thứ này. Cái kho, một cái cầu thang khóa này. Rất nhiều người leo lên đây ngồi trên dê này chụp hình quá. Người ta có khóa cửa này. Thần dê. Trong miệng đang ngậm cái gì đó các bạn. Đưa đi gọi xe đi chơi đi mấy con ơi. Phố cổ, những ngôi nhà cổ san sát nhau. Kiến trúc Hội An. Đây là khu vực tổ chức các trò chơi như là bài chòi các thứ dân gian. Đây có những con hẻm nhỏ, trong có một cái giếng ngay giữa đường luôn. Đây cũng có một cái giếng mà được bích rồi, cũng không hiểu ý nghĩa. Miếu Bà Ngũ Hành Thượng. Đây là nơi thờ 5 vị nữ thần đại diện cho kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Người ta thờ bà ngũ hành và cầu mong bà phù hộ độ trì trong việc làm ăn, cầu sức khỏe, cầu may mắn. Tam Tam Cà Phê. Nhà tổ, nhà cổ Tấn Ký, di tích cấp quốc gia. Bên trong thấy có hình Chủ tịch nước Trần Đức Lương rồi tùm lum. Tới đây chụp hình. Giờ làm cái gì thì mình không biết. Căn nhà gỗ hoàn toàn. Giờ mở nhà hàng. Đây có một cái giếng. Hồi xưa người dân tới đây lấy nước, giờ làm một cái bàn ăn trang trí luôn. 84 Nguyễn Đại Học. Nhà này là mẹ của Putin ở hồi nhỏ. Nhà này chưa cổ. Thấy ổng không, chém bát cổ của ổng. Rồi nước lục. Mày làm tao hỏi thêm mới tin à. Đây là cái đường Nguyễn Thái Học của phố cổ Hội An. Đây còn được gọi là thành phố Hội An. Con đường này thì mình thấy là nó đẹp hơn là con đường chính ngoài kia. Tối hôm qua thì mình đi con đường chính ngoài kia nha các bạn.
Sáng nay thì mình đi con đường này. Đường này có nhiều di tích lịch sử, nhiều ngôi nhà cổ mà cấp quốc gia luôn á. Đội quản lý và khai thác yến xào Hội An. Nhà vàng gỗ không? Cũ. Người dân ở đây người ta vẫn ở đây nha các bạn. Cái đều là nhà của nhà nước. Dân thì ở lâu đời rồi. Hàng tháng thì đóng tiền thuê nhà cho nhà nước là ở thôi. Bảo tàng nghề y truyền thống Hội An. Hoa cái gì? Hội quán Ngũ Ban hay còn gọi là Hội quán Trung Hoa, và nó có một cái tên gọi khác là Hội quán Dương Thương, trung tâm hoa văn lễ nghĩa. Hội quán này thì được xây dựng vào năm 1741 bởi sự đóng góp của 5 ban hội người Hoa lớn nhất tại Hội An lúc bấy giờ, đó là Phúc Kiến, Quảng Đông, Triều Châu, Hải Nam và Gia Ứng. Khác với các hội quán riêng lẻ khác của từng bang thì đây là ngôi nhà chung của toàn bộ cộng đồng người Hoa tại Hội An. Đây từng là nơi đón tiếp các thương thuyền cập bến, nơi giao thương sầm uất và cũng là trường học dạy tiếng Hoa cho con em Hoa Kiều. Kiến trúc ở đây mang đậm dấu ấn Trung Hoa với mái ngói âm dương, các cột gỗ quý và hệ thống vì kèo chạm khắc tinh xảo. Bố cục thì thiết kế theo chữ quốc, tạo không gian thoáng đãng với sân vườn ở giữa để lấy ánh sáng và khí trời. Tài Bạch Tinh Quân, thần tài. Phía này là thờ Quan Âm Bồ Tát. Nam Mô Di Đà Phật. Còn đây là bà Thiên Hậu Thánh Mẫu. Thuận Phong Nhĩ. Thiên Lý Nhãn. Chưa thấy mặt con còn chả biết nhìn giống thẩm nữ. Rồi nhìn giống Khổng Tử á.
lắc thịt xay đi lại lắc thịt đó. Phước Kiến, Phước Kiến. Rồi, xuống đi. Chùa Phước Kiến Hội Quán. Đây, 50 cái. Đông ghê các bạn. Đây cũng là cái địa điểm check-in nổi tiếng ở Hội An nha các bạn. Đó, các bạn thấy đông không? Ngoài sân là có hai con lân hai bên. Đây là cổng Tam Quan nha các bạn. Cái cổng này được lợp ngói âm dương và nó có một màu hồng rất là đặc trưng nha. Chùa Phước Kiến được chia thành nhiều lớp ra các bạn. Thật ra thì các bạn gọi là Phúc Kiến cũng được nha. Do Phúc Kiến có nghĩa là cách gọi chuẩn Hán Việt quốc tế, còn Phước Kiến thì là một cách gọi phổ biến tại miền Nam và Hội An. Cái này nhìn trúng rồi, tự nhiên hãy vô đó. Lồng đèn nhìn đẹp ghê các bạn. Chắc nhập từ bên Trung Quốc về. Tới đây thì các bạn sẽ thấy những vòng nhang khổng lồ. Những vòng nhang này thì có thể cháy liên tục từ 7 đến 30 ngày. Người đi lễ thường viết tên, địa chỉ và lời cầu nguyện vào tờ giấy nhỏ treo cùng vòng nhang. Khói nhang mang theo lời khẩn cầu bay lên trời cao suốt ngày đêm, thể hiện sự thành kính liên tục của gia chủ. Đây có bức tượng đá toàn chữ hoa không biết ý nghĩa là gì. Ở đây thì có một cái hòn non bộ, có những bức tường nhỏ nhỏ xinh xinh nha các bạn. Để mình quay xuống dưới hồ xem có cá gì trong đó nha. Vô con hẻm tự nhiên thấy yên tĩnh hẳn các bạn.
Ở Hội An thì những cái hẻm nhỏ này rất là nhiều nha các bạn. Rạp Hội An. Rạp này được xây khá lâu nha các bạn. Trường Trung học cơ sở Nguyễn Duy Hiệu. Nghe nói là sau lưng cái trường này là cổng chùa Bà Mụ rất là nổi tiếng nha. Công viên trung tâm Hội An. Nơi này thì rất là rộng rãi, thoáng mát và thường hay tổ chức các hội chợ, lô tô, các kiểu nha các bạn. Chùa Cầu. Mình thấy ở đây có rất là nhiều cột và mỗi cột đều khác một hình khác nhau nha. Anh Trịnh với Lana xin phép được quay trở lại sân khấu với quý vị với một nhạc phẩm trong năm 2020. Một vé lô tô như thế này là 180.000 nha. Trúng xe máy, xe điện, SH tùm la các thứ nha. Vâng, giải thưởng bây giờ không còn là những chiếc xe đạp điện bên này mà là bên này. Và trong khi chờ đợi những tấm vé còn lại của xuất số cuối cùng trong đêm mùng 3 thì hôm nay tiết mục xiếc của các diễn viên xiếc của Hà Nội về đây phục vụ cho chúng ta. Vâng, Liên đoàn xiếc Việt Nam. Vâng, xin được trân trọng kính mời nữ diễn viên xiếc Minh Thư và Quân Nguyễn. Xin trân trọng kính mời. Và xin quý vị Minh Thư, Quân Nguyễn, xin mời hai bạn. Dành cho bạn nào chưa đi lô tô lần nào thì đây là một nét văn hóa truyền thống ở Việt Nam. Mọi người sẽ mua một cái tấm vé, sau đó người ta sẽ đọc lô tô và các bạn có cơ hội trúng những giải thưởng ở trên sân khấu. Thì ngoài ra thì họ có tổ chức những tiết mục xiếc hoặc là ca nhạc xen kẽ để đỡ nhàm chán nha các bạn. Xin cảm ơn Minh Thư và cô Nguyễn. Với chị Trúc. Người thứ nhất chờ hết cái lòng cào luôn. Anh đứng đó cho xin kiểm tra trước là giúp giùm nè bộ phận âm thanh để cho quý vị khỏi chờ đợi lâu. Xin kiểm tra liền và ngay bây giờ. Chơi lô tô mà không có trúng gì các bạn, nên sáng nay mình đổi qua món chơi xổ số nha.
Đây là cái sổ giò nha các bạn. Còn đây là cái tờ giấy số 2.000 đồng. Thì mình nghĩ là ở các vùng khác, như là trong Nam hoặc ngoài Bắc á, thì không có lại tờ giấy số này đâu nha. Khi xé cái bao nhựa bên ngoài thì chúng ta có một tờ vé số như thế này đó, 180 964. Phía sau là các quy định nha. Đứa nhạo máy bay hả? Đứa nhạo, đứa kia không nhạo, đứa nhạo. Đứa ai nhạo. Còn ta nấu cỡ nầu nó chờ ta cơm trưa luôn kìa. Dọn vô bánh chó cũng thịt heo rồi, cái kia rồi. Đó, trúng rồi nè. Mấy tiền như vậy má. Giải năm. Hai tám hai con luôn nè. Được 2 cái giải 5, một tờ được 2 giải 5. 81, 1 giải 5 và 1 giải 4. Giải trí khá phết các bạn. Tổng thiệt hại là 50.000. Trúng được 4 tờ 24.000. Lỗ 26.000. Hành trình của chúng ta tại Hội An đã đi qua những con phố rực rỡ sắc đèn lồng và cả những góc nhỏ rêu phong hàng thế kỷ. Để khép lại series này, mình muốn dẫn các bạn đến một nơi mà thời gian như ngừng lại, Hội quán Hải Nam, hay còn gọi là Quỳnh Phủ Hội quán. Bước qua ngưỡng cửa số 10 đường Trần Phú, sự náo nhiệt của phố thị bỗng chốc lùi xa. Khác với những hội quán thờ thần linh, nơi đây là mái nhà chung tưởng nhớ 108 thương nhân người Hoa, những người con xa xứ đã ngã xuống trong một vụ án oan bi chán dưới thời vua Tự Đức. Đứng trước những hàng linh vị ngay ngắn, mình cảm nhận được một nỗi niềm khó tả. Họ từng mang theo khát vọng về một cuộc sống ấm no, để rồi vĩnh viễn nằm lại nơi biển cả, vì một sự nhầm lẫn nghiệt ngã của lịch sử. Nhưng cũng chính vì nỗi đau ấy, chúng ta thấy được lòng bao dung của một vị hoàng đế khi xuống chiếu minh oan, và tình đồng hương gắn kết đã dựng nên ngôi đền vàng son này. Hội quán Hải Nam chính là mảnh ghép cuối cùng hoàn thiện bức tranh về một Hội An đa màu sắc mà mình muốn gửi đến các bạn. Cảm ơn mọi người đã cùng mình đi qua những con phố, nghe từng câu chuyện và cảm nhận nhịp đập của vùng đất di sản này. Nếu những thước phim vừa rồi mang lại cho bạn chút cảm hứng, hãy ủng hộ mình bằng cách nhấn nút đăng ký kênh và bật thông báo nhé. Sự đồng hành của các bạn chính là động lực để mình kể tiếp những câu chuyện ở những vùng đất mới. Tạm biệt Hội An, một mảnh ký ức thật đẹp, và hẹn gặp lại các bạn trong những hành trình tiếp theo nhé.